Xin chào mọi người, lại là Ti đây. Kể từ ngày mình nhận được chiếc máy may mini từ Amazon, tính đến hôm qua là ngày thứ 22 mình đã may liên tiếp và đây là thành quả. Tính luôn thêm một cái ví mình quên trưng bày ở đây thì tổng cộng 22 ngày mình may được 10 sản phẩm. Bây giờ mình sẽ mở ra từng sản phẩm cho các bạn xem thử bên trong. Đầu tiên là chiếc ví đựng xu này, cái khóa bấm, vải ở bên ngoài và bên trong mình đều mua ở Daiso. Chỉ với 100 yên là khoảng 20.000 một món. Bạn có thể tập tành may vá bằng những nguyên vật liệu dễ dàng tìm thấy ở Daiso. Tiếp theo là một chiếc bóp đơn giản không có gì đặc biệt. Nhưng mình muốn cho các bạn coi lần đầu may dây kéo của mình nó thảm họa như thế nào. May dây kéo chắc không phải là một task dành cho người mới bắt đầu. Nhưng mà đúng là điếc không sợ súng, mình thích thì mình làm thôi. Tiếp theo là cái túi hộp này. Nhìn nó nhỏ nhỏ xinh xinh, hình dạng giống như chiếc cà mên. Mình dùng để đựng một số món mỹ phẩm cơ bản, nhất là những món có hình dạng tròn. Còn dư chỗ thì mình nhét thêm tuýp kem chống nắng, kem dưỡng ẩm và một cái gương. Ở đây mình đựng tượng trưng cho các bạn xem 4 hộp phấn. Mình may vải lót trong màu đen để hạn chế các vết bẩn nếu lỡ đồ trang điểm có dây ra. Sau khi bỏ hết đống này vào thì vẫn còn dư không gian. Nhìn qua thì chiếc túi có vẻ nhỏ nhưng sức chứa cũng kha khá đó nha. Tiếp theo là chiếc bóp bút này. Mình học may sản phẩm này từ một youtuber người Hàn. Nhìn nè, dây kéo 2 màu đẹp chưa? Dây kéo này mình mua ở cửa hàng Yuzawaya ở Nhật. Không biết ở Việt Nam đã có loại dây kéo giống như vậy chưa ta? Khi kéo xuống thì chiếc bóp bút này nó sẽ biến thành một cái hộp cắm bút và có thể tự đứng được. Quá trình may sản phẩm này khá vui. Sẵn đang hứng chí nên mình may thêm một cái khác nữa. Lần này mình cũng chọn dây kéo 2 màu, nhưng mình đổi vải lót ở bên trong. Vì đây vẫn còn là giai đoạn thử nghiệm nên mình muốn sử dụng nhiều loại vải khác nhau để xem thành phẩm khác biệt như thế nào. Các bạn có thể thấy chiếc bóp bút màu vàng này trông dày và cứng cáp hơn cái bóp bút màu xanh kia. Cái màu vàng thì khi làm hộp cắm bút trông sẽ đẹp hơn. Tới sản phẩm này thì mình có tự tin hơn một chút, bắt đầu dám mua vải đẹp và đắt tiền hơn để may. Lần này mình sử dụng một loại vải lót trong mới. Tuy nó bám rất chắc sau khi ủi, nhưng lại quá mềm, không đủ để tạo hình dáng chiếc bóp bút như mình mong muốn. Nên mình tận dụng để đựng chỉ và dây kéo chứ mình không bán. Cũng cùng loại vải này, mình làm thêm một sản phẩm là túi đựng đồ make up hoặc đồ linh tinh gì đó tùy ý. Đây là mình may 2 dây kéo ghép lại với nhau. Do thiếu kinh nghiệm nên mình để hở một lỗ toang hoác. Khi mình may qua cái thứ hai thì phần dây kéo đã được cải thiện. May sản phẩm này vui nhưng rất mất thời gian. Mình tốn tổng cộng 2 ngày kể cả cắt vải và may sản phẩm hoàn chỉnh. Chắc các bạn vẫn còn nhớ những lỗi sai ngớ ngẩn của mình khi may cái này. Thiết kế của mẫu túi này rất ấn tượng. Mở ra là một hình vòng cung. Ở phía bên trong có các ngăn lưới tha hồ đựng son. Đây cũng là lần đầu mình thử chất liệu vải lưới. Tổng cộng có 5 ngăn. Ngăn ở giữa còn có nút bấm. Họa tiết của vải này là những cô gái xì phố rất hiện đại trẻ trung. Và mình cũng thích màu xanh nữa nên đã may luôn cho bản thân một chiếc túi to bự. Để mình zoom lại cho các bạn xem cận cảnh chất liệu và họa tiết của vải. Tính đến thời điểm này thì đây là sản phẩm hoành tráng nhất mà mình làm. Chỗ này mình cố ý cắt hình trái tim nè. Ngăn ngoài cùng này dùng để đựng khăn giấy, cần thì rút cái xoẹt ra, siêu tiện luôn. Ở phía trên mình may dây kéo cho kín đáo, giữ đồ đạc không bị rơi ra. Tất nhiên ở phía trong sẽ có một chiếc túi đựng đồ make up tông xoẹt tông rồi. Kiểu dáng thì cũng y chang cái túi màu xanh chuối hồi nãy. Nhưng mà các bạn biết không, lần này mình lại may cái nút bấm bị sai, chán thiệt chứ. Nhìn cái túi nhỏ đồng bộ với cái túi to, có một sự hài lòng nhẹ. Không gian túi ở phía bên trong cũng khá là rộng, đựng được nhiều đồ. Vài ba cái bóp nhỏ, một chiếc ví tiền, đồ lỉnh kỉnh thì bỏ ở cái túi nhỏ bên trong này. Đựng vừa luôn một cái Nintendo Switch để lên tàu chơi cho đỡ chán. Đây chính là cái ngăn định mệnh mà hôm qua mình may ngược. Nếu có ý định thử may vá thì hy vọng các bạn không bị mắc những lỗi lầm ngớ ngẩn như mình nha. Coi vậy chứ mấy cái túi kích thước to lại dễ may hơn mấy cái nhỏ. Nếu các bạn mới bắt đầu thì nên chọn những mẫu túi to trước. Thật ra mình cũng chỉ bắt đầu sớm hơn các bạn 22 ngày thôi, chứ có phải chuyên nghiệp gì đâu. Nhưng đây là chút kinh nghiệm ít ỏi mình tích lũy được để chia sẻ cho mọi người. Đầu tiên các bạn nên chọn những mẫu túi hình chữ nhật, hình vuông, may theo đường thẳng thôi, khoan hẳn may theo đường vòng cung, dễ đập máy may lắm đó. Đừng quên mua thêm kẹp giấy và những chiếc kim cố định này. Mình cũng muốn giới thiệu cho các bạn loại bút dạ quang có thể tẩy được, ứng dụng lên vải thì rất hay. Khi vẽ lên vải thì mình sẽ không dùng đầu gôm mà mình sẽ sử dụng nhiệt để xóa mực. Chỉ cần lia bàn ủi qua là tất cả những đường đánh dấu bằng bút dạ từ nãy giờ sẽ biến mất.
Nhưng các bạn lưu ý là chỉ những loại bút dạ quang nào có thể tẩy được bằng đầu gôm găng ở phía trên thì mới có thể xóa được bằng nhiệt. Cây bút Stabilo này là loại bút dạ quang với mực bình thường, không thể bôi được, cho nên cũng không thể dùng nhiệt để mà tẩy đâu. Mình đã lỡ vẽ 2 đường siêu đậm và bây giờ có ủi cháy vải thì nó cũng không mất. Nhìn lại 22 ngày trước, lúc mình mới khui cái máy may ra, mình thậm chí còn không biết xỏ chỉ như thế nào cho đúng. Phải lên mạng xem hướng dẫn xỏ chỉ, hướng dẫn cắt vải, may từng mẫu như thế nào và từ từ làm theo. Mình đã may sai và tháo ra tháo vô không biết bao nhiêu là lần. Đối với một người nóng nảy và tính kiên nhẫn bằng không như mình thì điều này cực kỳ thử thách sức chịu đựng. Mình đã kiên nhẫn 22 ngày liền để cho ra 10 thành phẩm đầu tiên này. Tuy không phải quá đặc sắc, nhưng nghĩ lại khoảnh khắc ban đầu, ngay cả xỏ chỉ cũng không biết thì có thể xem đây là một thành công nho nhỏ bước đầu của mình rồi. Mình chỉ muốn nhắn nhủ là nếu các bạn muốn thử một điều gì đó thì hãy bắt tay vào làm ngay đi. Chỉ cần dám bắt tay vào làm thử, bạn sẽ có 50% cơ hội thành công, còn hơn đánh mất cả 100% cơ hội vì cứ ngồi suy nghĩ hoài mà không bao giờ làm. Có may ngược cũng không được phát rồ. Nhớ lời mình nha. Cảm ơn đã theo dõi clip của mình đến phút cuối cùng. Bye bye.